Đây các bạn nhìn thấy một bát cháo lòng rất hấp dẫn. Ôi chà. Hành tôi để ở dưới, bây giờ tôi trộn đều lên. Các bạn nấu lấy ăn vừa ngậy vừa ngon mà vừa coi như sạch sẽ, đảm bảo vệ sinh các bạn ạ. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một món cháo lòng. Đây là xoong để đun cháo. Cháo lòng thì gồm có gạo tẻ và gạo nếp. Và có gan lợn, mỡ. Mỡ này là ở mỡ lòng, mỡ mào nha. Và thịt dải và dạ dày lợn và lòng lợn. Trong đó có lòng lon và lòng già và khấu đuôi. Như vậy là ta làm một cái món cháo lòng này thì tất nhiên nó rất là kỳ công đấy các bạn. Gồm theo có cả tiết để ta làm rồi. Đấy, lòng đây. Tôi đã sơ chế sạch các cái món dạ dày, rồi lòng già, khấu đuôi, lòng lon. Sơ chế sạch. Sau này thì tôi phải trần qua nước sôi để làm lại một lần nữa các bạn nhé. Trước tiên làm cái món này thì tôi phải cho bếp đun cháo trước đã các bạn. Làm cho nó nhanh thì các bạn hãy ngâm gạo rồi, gạo nếp, gạo tẻ. Sau đó ta cho vào nồi để ta đun. Đây, tôi sẽ bắt bếp lên nha các bạn nha. Đây, tôi sẽ bắt bếp lên để tôi sẽ nấu cháo. Trước tiên để mà nấu cháo thì có hai cách làm. Nếu làm gạo giã thì các bạn phải đun sôi cho vào thì các bạn phải khoáng liên tục. Nhưng tôi sẽ làm cách rất đơn giản là cho gạo vào trong nước lạnh, giống như kiểu thổi cơm. Ta làm cái này thì ít phải khoáng. Nếu bằng gạo giã các bạn mà không có người ngồi liên tục thì nhất định để khoáng thì sẽ bị khê. Các bạn cứ thổi cơm nát nhanh nhất. Sau đó các bạn chế tất cả các cái nước luộc thịt dải và gan. Các bạn cho chế vào thì tôi tin chắc các bạn sẽ nấu có một nồi cháo rất là ngon. Bây giờ tôi sẽ làm rồi nha các bạn nha. Tôi sẽ thái cái chỗ thịt mỡ này ra này. Đấy. Đây là mỡ lòng nhá. Mỡ ở chỗ lòng ta bọc ra đấy các bạn. Thì ta làm cái mỡ này nó không ấy, hay là người ta gọi là lấy cái mỡ mào cũng được. Các bạn làm rồi thì không nên băm vụn quá các bạn nhé. Băm nó vừa phải hợp lý thôi. Thái nó hợp lý này là được rồi. Đấy, ta làm tơi nó ra. Xong để ta sẽ làm rồi. Ta sẽ thái một chút cái gan. Gan ta chỉ thái ít thôi, còn đây để ta để luộc nha. Các bạn sẽ làm nó nhỏ ra nha. Đây, tôi cho vào đây. Đấy, tôi cho vào trong chậu này nhá. Để ta mới khoáng tiết lên. Đây, tôi sẽ múc tiết ra, tôi trộn lẫn vào trong này. Các bạn để cho vừa phải. Các bạn nhớ là thái cả hành lá nhé các bạn nhé. Rồi các bạn làm là phải có cái độ xốp thì rồi ăn nó mới ngon. Đừng nên làm mà tiết nhiều quá mà ít thì nó chắc quá, ăn nó không ngon. Tôi cho hành vào trong tiết với cả mỡ nhá. Cái gan tôi băm nhỏ. Đây tôi lấy lá xương sông thái nhỏ nha các bạn nha. Các bạn nhớ là chỉ cần cho một chút cái húng láng này thôi để lấy vị thơm. Không nên cho nhiều. Tôi thái lá xương sông để tôi cho vào trong tiết nha các bạn nha. Các bạn thái nhỏ ra. Thiếu lá xương sông này thì các bạn làm rồi không bao giờ có được cái vị thơm. Các bạn đã thấy tôi lại trộn đều lên.
Các bạn cho một chút muối gia vị này, để các bạn trộn đều nhé. Sau đó ta đi trần các cái lòng đi cho nó sạch sẽ đã nhá các bạn nhé. Đấy, tôi đun nước sôi tôi đổ vào đây này các bạn. Thế tôi tẩy miếng gừng. Tẩy miếng gừng rồi. Đấy, tôi để ngâm một lúc các bạn nhé. Bây giờ tôi sẽ bắc nồi cháo xuống. Đây, tôi cho cái son này luộc lên trên này. Đấy. Bây giờ tôi sẽ ra để rửa sạch cái này nhá, để tôi cho vào cái nồi luộc. Các bạn làm cái món này là phải kỳ công sạch sẽ. Và gan tôi cũng lại tẩy rồi đấy. Tẩy rồi tôi cũng trần qua để cho nó hợp lý các bạn đây này. Đấy. Trần qua đi để cho gan cho nó thơm. Bây giờ tôi sẽ ra tôi rửa nước lạnh nha. Tôi đã rửa lại sạch bằng nước lã rồi các bạn ạ. Các bạn đã thấy nha, tôi rửa rất sạch sẽ đàng hoàng. Cái này tôi cũng lộn lại rồi. Đấy, rửa sạch rồi. Dạ dày tôi cũng lột lại rồi mà cũng cạo sạch nha. Các bạn nhớ này, gan tôi đã ngâm vào mấy sữa. Các bạn nhớ là sữa tươi nhá. Ngâm coi như thế là 30 phút. Sau đó tôi mới bỏ ra lại trần qua nước sôi. Các bạn để nó tẩy được cái độc tố ra nhá các bạn nha. Bây giờ tôi mới cho vào luộc. Và rửa sạch cả thịt dải rồi nha các bạn nha. Đấy, như vậy là tôi sẽ cho vào luộc để ta làm nồi cháo lòng nó có đủ các món để ăn. Đây, các bạn nhớ là phải đập một nhánh gừng vào để cho nó thơm nhá. Các bạn sắp xếp được hợp lý thì các bạn làm một nồi cháo lòng rất là tuyệt vời. Nhưng mà còn nếu mà sắp xếp không hợp lý các bạn làm rất lâu. Và các đồ kèm theo là dạ dày, rồi thịt dải, rồi lòng già, khấu đuôi, tôi đã làm rất sạch sẽ. Bóp muối 3 lần, sau đó phải tẩy lại một lần nước gừng bằng nước sôi nhá. Đấy, xong ra cạo lại. Bây giờ là tôi cho vào cái nồi này là tôi đun. Cho vào xoong để đun này. Các bạn nhìn thấy không? Khi ta làm sạch rồi mà tẩy sạch rồi, nó trắng phau. Đây, các bạn nhìn thấy không? Làm rất trắng. Sạch sẽ thì nó sẽ trắng luôn. Bây giờ để tiết mục làm rồi này thì các bạn nhớ ta phải tạo dựng một cái này để ta nhồi cho nó hợp lý. Đây, tôi sẽ cho vào cái này để tôi làm rồi nha các bạn nhé. Đây, các bạn phải cắt cái đầu chai ra. Đấy, cắt đầu chai ra các bạn, rồi lồng nó vào trong này. Sau đó cái nút chai các bạn đậy lại. Thế là nó chặt. Là các bạn làm rồi nó rất là hợp lý, nó nhanh. Đây, các bạn nhớ là khi làm rồi ta phải xé lại, ta đảo cho nó đều này. Đây, tôi cho thêm lửa vào để tôi đun sôi sùng sục lên các bạn. Đun sôi sùng sục lên nha. Sau đó thì ta sẽ vớt nó ra một cái giá để cho nó ráo. Tôi vớt lòng ra nha các bạn nha. Đây, vớt cả dạ dày, vớt cả cái khấu đuôi, vớt cả gan. Gan được rồi các bạn. Không là để nó rắn quá. Nước đang sôi ta cho lòng vào để ta trần. Đây. Đây các bạn nha, tôi vớt lòng ra, nó sôi sung sục rồi là mình vớt cái lòng ra rồi. Bởi vì ta cho vào bát nước lạnh này thì lòng nó sẽ không bị thâm. Đây các bạn nha. Sau đó tôi sẽ cho dồi vào các bạn nha. Ta sẽ cho dồi vào. Đây, để ta ngâm.
Đấy các bạn nhớ này, ta cho hết vào đây. Ta sẽ ngâm cái nước dồi này. Đấy, như vậy là tôi đã làm tương đối coi gần xong. Bây giờ chỉ có nồi cháo nữa là xong các bạn. Đấy, các bạn hãy nhớ này, ta làm rồi như thế này đáng lý ta phải cắt ở từng đoạn. Nhưng mà đây là tôi làm đơn giản. Vì tôi nghĩ cái nồi này nó rộng. Thế cho nên là rồi nó cũng có vừa phải, nên không sợ là vỡ. Đấy, sau đó các bạn để một lúc ngâm đã. Cái gai này, gai bưởi nha. Tôi châm cho rồi. Đấy. Khi bạn nhìn thấy nước trắng ra thì mới chín. Còn nước đỏ thì vẫn chưa chín nha các bạn nha. Đây là cỡ châm hơi. Đấy. Đấy, tôi đã châm xong. Bây giờ tôi chỉ cho nó lăn tăn thêm một chút nữa là tôi sẽ bắc cái nồi này xuống. Đấy, rồi như thế là đã sôi rồi các bạn. Mà tôi đã ngâm vào đấy rồi nha. Như vậy là rồi tôi đã đoán là chín rồi. Vì tôi châm là nó không ra nước đỏ nữa. Tôi sẽ bắc ra ngoài các bạn. Đây, bắc ra ngoài. Sau đó ta lại dở lên dở xuống để cho nó chín vừa tới là nó rất là ngon. Bây giờ tôi bắc nồi cháo lên. Đây. Nó lâu nhất là ở cái nồi cháo mà các cái đồ kia xong rồi. Nồi cháo coi như thế nào đã được đánh coi rất kỹ. Các bạn cứ yên tâm. Làm như thế này á thì nó rất là nhanh. Mà không cần sợ nó khê. Các bạn có thấy không? Không bao giờ sợ khê được. Mà nồi cháo này là rất là quánh. Tôi sẽ đánh cho thật là tơi lên. Nó có hơi một tí cháy không đáng kể. Càng có độ thơm của cháo. Đây, tôi khoắng coi cho nó nhuyễn lên rồi. Bây giờ tôi phải cho chế nước nha. Đây, tôi cho chế một ít. Đấy, như vậy là để đảm bảo cho nó không khê. Các bạn làm cái này vừa nhanh mà đỡ phải mất công khoắng. Mà cháo rất sánh, các bạn yên tâm. Tôi tiếp tục chế nước nha. Bây giờ các bạn chỉ chế nước thôi. Nồi cháo của các bạn rất là tuyệt vời. Các bạn ơi, bây giờ trong khi nồi cháo tôi để đây thì tôi vẫn cứ túc trực để khi tôi thường xuyên là để khoáng vì nó đã sánh rồi. Bây giờ tôi đi găng tay vào để tôi thái thức ăn nha. Các bạn nhớ là khi thớt này ta làm xong ta phải rửa sạch, ta lại phải lau khô đi nhá. Để ta thái đồ coi như ăn. Đây là cái khấu đuôi các bạn nha. Khấu đuôi thì các bạn nhớ là phải thái mỏng. Bởi vì ta cho vào cháo ăn thì ta phải thái thật mỏng. Đây là ta thái lòng. Lòng thì các bạn thái nó dài hơn một chút so với cả khấu đuôi. Các bạn nhá, thái đến dạ dày. Như vậy là các bạn hãy nhớ dạ dày ta phải thái bạt bạt mỏng mỏng. Đấy. Các bạn nha, tôi thái đến thịt dải. Sau đó tôi thái đến một đĩa dồi riêng. Đấy, thịt dải để ở trên cùng. Bây giờ các bạn nhá, tôi sẽ vớt dồi lên. Đấy, rồi tôi ngâm như thế là đủ rồi. Bây giờ tôi vớt dồi lên nhé. Đây các bạn này, cẩn thận không là nó vỡ hết rồi. Được rồi.
Nó đã có một chỗ vỡ rồi đấy, nhưng mà chưa việc gì. Có hành có tiết, hành khô đảm bảo. Đây là đúng là nồi cháo lòng. Bắt đầu tôi thái rồi đấy nha các bạn nha. Rồi lợn là các bạn hãy nhớ không lên thái chéo. Ôi, quá ngon, tuyệt vời. Các bạn ơi, tôi đã làm xong cái môn cháo lòng các bạn ạ. Rất đơn giản. Bây giờ tôi sẽ thực hiện một bát cháo. Đây, các bạn hãy nhớ này, cho hành và gia vị ở trong này rồi. Nó có cả hành, cả dăm, cả rau thơm. Đây, các bạn cho vào bát cháo. Đấy. Cháo lòng là phải nóng thì mới đúng gọi là cháo lòng các bạn. Đây. Khi các bạn múc cháo vào là các bạn lại thấy múc nhẹ nhàng từ dưới mà lên trên. Đây, một bát cháo lòng cũng chỉ đến thế các bạn ạ. Đây, các bạn cho dồi vào. Đây, các bạn cho gan vào. Đây, các bạn cho một ít thịt dải nữa. Các bạn gắp thịt dải xong các bạn gắp đến các cái món khác như dạ dày. Đây. Dạ dày đây các bạn. Sau đó các bạn gắp đến lòng nha. 1-2 miếng lòng già. Và các bạn gắp đến khấu đuôi các bạn nha. Như thế này là các bạn đã thấy một bát cháo lòng rất là ngon các bạn ạ. Cho một chút hạt tiêu. Đấy. Các bạn cho một chút bột ớt. Đấy. Như vậy là tôi đã làm xong một bát cháo lòng rất là hấp dẫn các bạn ạ. Đây, các bạn nhìn thấy một bát cháo lòng rất hấp dẫn. Và tôi mời các bạn cùng thưởng thức với tôi. Một tô cháo lòng này thì phải nói rằng tôi thấy hấp dẫn đây. Ôi chà. Hành tôi để ở dưới, bây giờ tôi trộn đều lên. Đấy, cháo lòng là phải trộn đều lên. Rồi tôi rắc hạt tiêu rồi, rắc ớt rồi các bạn. Để mời các bạn dùng với tôi. Ôi tuyệt vời. Các bạn nấu lấy ăn vừa ngậy vừa ngon, mà vừa coi như sạch sẽ, đảm bảo vệ sinh các bạn ạ. Các bạn thường xuyên thay đổi cái khẩu vị ăn thì nó đỡ nhàm và đỡ chán. Hôm nay các bạn làm cái này nhưng mai các bạn có thể đổi một cái món khác nữa. Món này các bạn có thể ăn buổi sáng hay là ăn về buổi tối cho nó nhẹ là hợp lý đấy các bạn ạ. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ tôi. Tôi sẽ giới thiệu với các bạn nhiều món ngon và hấp dẫn hơn, bổ ích hơn. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã ủng hộ. Xin chào tạm biệt.